dùng công nghệ sinh trắc học để đảm bảo cái việc lừa đảo nó trở nên rất là khó so với lại trước đây. Hai nữa là cái hiệu lực áp dụng thì nó từ 1 tháng 7 2024. Ngay cả trong quyết định 235 thì cũng không có yêu cầu cụ thể là phải sử dụng cái công nghệ sinh trắc học nào. FPTIS đề xuất sử dụng sinh trắc học khuôn mặt. Công nghệ của FPTIS cho phép là so sánh hai khuôn mặt trong thời gian 10% giây và tìm kiếm một khuôn mặt trong 10 triệu khuôn mặt với thời gian nhỏ hơn 1 giây. Hiện tại đã có khoảng gần 183 triệu cái tài khoản thanh toán của cá nhân ở trên toàn bộ hệ thống ngân hàng Việt Nam. Cái thứ hai là các cái giao dịch thanh toán trực tuyến thì đã ngày càng phát triển và đã so với năm 2022 thì đã có cái tốc độ tăng trưởng rất là cao. Cái lý do mà tại sao là phải đưa ra cái quyết định này thì nó có mấy lý do. Cái thứ nhất là hiện tại là khi mà mở tài khoản thanh toán thì còn nhiều cái lỗ hổng trong việc định danh khách hàng, thế nên là các cái kẻ lừa đảo cũng như là các cái đối tượng lạm dụng thì họ có thể có những cái hành vi khai thác cái lỗ hổng này khá là đơn giản. Cái thứ hai là khi mà thực hiện giao dịch ấy thì các cái biện pháp mà để xác thực hiện tại khá đơn giản, chỉ thường là các tổ chức tài chính ngân hàng người ta hay dùng cái phương thức là dùng SMS hoặc là Smart OTP. Thì với những cái kẻ lừa đảo họ có thể dễ dàng chiếm đoạt những cái này bằng một cái phương thức khá đơn giản. Cái vấn đề thứ ba nữa là cái ý thức của người dùng hoặc là những cái hiểu biết về pháp luật hoặc là công nghệ thì còn chưa được cao, nên là dễ bị thao túng bởi những cái kẻ lừa đảo này và họ sẽ lợi dụng để họ có thể làm các hành vi chiếm đoạt về tiền cũng như là các cái thông tin liên quan của đến khách hàng. Cái thách thức mà khi mà triển khai cái quyết định 2345 của ngân hàng nhà nước thì nó có một số cái thách thức cơ bản như sau. Vấn đề thứ nhất là các cái tổ chức ngân hàng hoặc các cái đơn vị thanh toán thường là có cái mạng lưới điểm giao dịch rất là rộng và số lượng khách hàng rất lớn, nên là để triển khai cái trang thiết bị cũng như là các cái hệ thống phục vụ cho áp ứng quyết định này nó sẽ cần một cái chi phí và thời gian rất là lớn chứ không thể nhanh được. Cái thứ hai là vấn đề về cái quy trình khi mà thực hiện các cái giao dịch theo quy trình mới thì chúng ta sẽ phải thay đổi về cái hành vi thói quen, có thể dẫn đến cái việc mà thực hiện nó không đúng hoặc là khó thực hiện. Vấn đề nữa là cái công nghệ thì nó sẽ là các công nghệ mới nó phức tạp thì nó sẽ có thể gây những cái trải nghiệm khó cho người dùng, thì cũng như là cái về phía ngân hàng thì phải trang bị những cái công nghệ mới, thì đây cũng là một cái rất lớn. Cái điểm thứ ba là các cái chi phí mà liên quan đến tổ chức triển khai cũng như là lựa chọn các công nghệ hay là các cái trang thiết bị mới để phục vụ với đáp ứng cái quyết định 2345 thì cũng cần phải có một cái lựa chọn kỹ càng và được đánh giá rất là cẩn thận. Cái trình độ của các cái đối tượng lừa đảo thì ngày càng có cái sử dụng các biện pháp tinh vi hơn, và chính vì vậy là chúng ta cần phải luôn luôn thích ứng và khắc phục được những cái phương thức mới mà do các kẻ lừa đảo gây ra. Trên thế giới hiện nay thì có nhiều cái phương thức để sử dụng công nghệ sinh trắc học để xác thực khi mà thực hiện giao dịch. Thì ngay cả trong quyết định 235 thì cũng không có yêu cầu cụ thể là phải sử dụng cái công nghệ sinh trắc học nào. Chúng ta có thể liệt kê ra một số cái phương thức chính. Ví dụ đầu tiên là chúng ta sử dụng cái vân tay. Vân tay thì là một cái biện pháp sinh trắc học rất là mạnh, và mỗi một người thì chỉ có một cái vân tay gắn với trọn đời. Tuy nhiên nó sẽ có một cái hạn chế là nó liên quan đến việc cái trang thiết bị để thực hiện cho cái giao dịch này, nó đòi hỏi những cái thiết bị cảm biến chuyên dụng, thì nó liên quan đến chi phí triển khai và cái việc mà phổ biến cái phương thức này. Cái phương thức thứ hai là sử dụng khuôn mặt thì thực tế là một cái phương thức phổ biến nhất hiện tại trên thế giới, tại vì cái điểm mạnh chủ yếu là vì cái cơ bản nó rất là rẻ về chi phí đầu tư. Hai nữa là các cái mức độ về chính xác thì ngày càng được nâng cao rất là tốt. Cái thứ ba thì chúng ta có thể sử dụng là phương thức liên quan đến sử dụng giọng nói. Thì giọng nói thì mỗi người thì đều có những cái đặc điểm khác nhau về âm vực, của giọng nói. Thế nhưng mà
Hiện tại các cái thuật toán mà liên quan đến việc giọng nói chính xác thì nó không được cao như những cái phương thức khác, thường khoảng độ 80%. Vì cái lý do là phụ thuộc vào cái âm vực của từng vùng miền, từng cái khu vực, cũng như là các cái ảnh hưởng của môi trường xung quanh, ví dụ như là tiếng ồn hay là do những cái người mà sử dụng các cái chất như rượu bia thì nó sẽ ảnh hưởng đến cái giọng nói gốc. Một cái phương thức khác thì cũng được đưa vào trong cái luật căn cước mới là sử dụng cái mống mắt. Tuy nhiên là cũng giống như là cái vân tay ấy, thì chúng ta phải có một các cái thiết bị chuyên dụng thì mới sử dụng được cái phương thức sinh trắc học này. Xét về thực tiễn sử dụng thì và về chi phí triển khai thì chúng ta thấy là chỉ khả thi nhất để sử dụng là cái phương thức là sinh trắc học khuôn mặt. Dưới góc độ là chuyên gia trong lĩnh vực về xác thực sinh trắc thì FPTIS đề xuất sử dụng sinh trắc học khuôn mặt bởi vì các lý do sau. Thứ nhất ấy, là về việc sử dụng cái dữ liệu sinh trắc khuôn mặt ở trong căn cước công dân gắn chip thì hiện tại là trong căn cước gắn chip đã có sẵn cái dữ liệu sinh trắc học này và chúng ta có thể khác sử dụng. Vấn đề thứ hai là cái chi phí rất là rẻ bởi vì chỉ cần một cái thiết bị camera và cái này thì nó đã nằm sẵn ở trên các cái thiết bị cá nhân của khách hàng rồi, chúng ta sẽ không phải đầu tư thêm bất kỳ gì nữa. Thứ ba là với các ngân hàng thì hầu hết đều đã có cái công nghệ UAC và trên đấy thì họ đã có một số phần sử dụng cái việc thu thập và sử dụng sinh trắc khuôn mặt nên là cũng thuận lợi hơn cho cái việc triển khai tiếp theo. Và một cái điểm nữa là cái công nghệ về sinh trắc khuôn mặt thì đã được chứng minh trên thế giới là ở cái mức độ chính xác ngày càng cao và các thuật toán thì ngày càng mạnh mẽ. SPTIS có rất nhiều cái điểm mạnh và tự tin là cung cấp cái giải pháp tốt nhất đáp ứng quyết định 2345 của nhà nước vì các cái lý do sau. Thứ nhất là FPTIS là một tổ chức, một công ty đã được hợp tác với Bộ Công an và triển khai rất nhiều các cái ứng dụng liên quan đến xác thực sinh trắc học cũng như khai thác dữ liệu căn cước công dân chip và dữ liệu quốc gia dân cư để đáp ứng đề án 06 chính phủ trong nhiều lĩnh vực kinh tế xã hội quan trọng ở Việt Nam. Cái điểm thứ hai là về mặt công nghệ thì FPTIS đã đầu tư cho các công nghệ về chống deepfake từ trước đây và các cái công nghệ này đã được chứng minh bằng các cái chứng chỉ quốc tế, ví dụ như là ISO 30107 và hiện tại đã được triển khai ở tại nhiều khách hàng của FPTIS. Về công nghệ so sánh khuôn mặt thì công nghệ của FPTIS cho phép là so sánh hai khuôn mặt trong thời gian 10% giây và tìm kiếm một khuôn mặt trong 10 triệu khuôn mặt với thời gian nhỏ hơn 1 giây. Cái tiếp theo là giải pháp của FPTIS là một giải pháp đầy đủ trọn bộ. Chúng tôi cung cấp cả về phần cứng, thiết bị để giao dịch tại quầy cũng như là các cái phần mềm, hệ thống hoặc là các cái ứng dụng ở trên điện thoại di động thì cho phép là khi khách hàng lựa chọn cái giải pháp của FPTIS thì sẽ có đầy đủ toàn bộ các cái giải pháp đáp ứng toàn bộ cái quyết định A245 và thuận lợi hơn cho quá trình triển khai. Kinh nghiệm thực tiễn của FPTIS trong quá trình triển khai cho khách hàng vì hiện tại FPTIS là đơn vị dẫn đầu trong toàn bộ các cái đối tác của Bộ Công an về việc triển khai xác thực căn cước gắn chip và hiện tại thì đã có khoảng trên 30 khách hàng cũng như là hàng triệu giao dịch xác thực được thực hiện qua các hệ thống của FPTIS. Điều này chứng tỏ là cái năng lực cũng như cái kinh nghiệm triển khai thực tiễn của các cái chuyên gia FPTIS đã đáp ứng để làm sao khách hàng có thể được triển khai giải pháp nhanh nhất và với chi phí tốt nhất. Với cái thời hạn không còn nhiều thời gian là đến 1 tháng 7 thì năm 2024 thì phải áp dụng cho toàn bộ hệ thống ngân hàng. Thì FPTIS cam kết là sẽ đồng hành cùng các cái tổ chức ngân hàng, trung gian thanh toán hoặc ví điện tử để đáp ứng hoàn toàn các cái quyết định theo quyết định 2345 của Ngân hàng Nhà nước.